Công thức trà sữa handmade cho mấy đứa lười. Lười sao không order cho nhanh? Còn Tết mấy quán quen chưa có bán. Tụt máu hả mậy? Tụt máu gì? Sao pha trà đường? Thì trà sữa phải có đường nó mới ngọt chứ. Vậy giảm cân uống trà sữa không đường được không? Sữa này cũng có đường nè. Có uống được không đó mậy? Em nguội tim đá rồi uống thôi. Ngon hông? Cũng được. Cái này người yêu làm cho uống thì chấp nhận được. Nhiều bà khó chịu lắm cha. Thử đi mọi người. Tự uống nha mấy cha. Làm cho người yêu nó chia tay đó.